Lưu Vân Ninh bất ngờ thông báo tin vui, và người hâm mộ reo lên, ngày này cuối cùng cũng đến rồi. Ai mà ngờ được một ca sĩ đã hát rong trên đường phố vùng Đông Bắc Trung Quốc suốt 4 năm và ban đầu chỉ có 7 hoặc 8 người xem livestream, lại có thể ở tuổi 36, sau khi biểu diễn trên sân khấu gala Tết Nguyên đán của CCTV, tạo nên một cú sốc lớn chỉ trong chưa đầy nửa tháng, trực tiếp phá vỡ kỷ lục lượt xem trên nền tảng này. Người này là Lưu Vân Ninh, anh ấy mất 10 năm để đi từ những con phố cổ ở Đan Đông đến sân khấu gala Tết Nguyên đán, nhưng từ sân khấu gala Tết Nguyên đán đến khi bộ phim mới của anh ấy trở thành bom tấn, anh ấy chỉ mất hơn 10 ngày. Tốc độ này khiến mọi người tự hỏi, bí quyết của anh ấy là gì? Trong chương trình gala Tết Nguyên đán 2026, năm ngựa, tiết mục của Lưu Vân Ninh được lên lịch vào thời khắc quan trọng trước nửa đêm. Anh và Vi Trần đã cùng nhau hát một bài hát dân ca Trung Quốc mang tên Hãy để em được trẻ lại. Thiết kế sân khấu vô cùng lộng lẫy, với một bục cao 3 mét. Điều đáng chú ý là Lưu Vân Ninh thực ra hơi sợ độ cao, nhưng vì mục đích trình diễn, anh đã đứng vững trên đó, hoàn thành tất cả các động tác và hát. Giọng hát giàu cảm xúc của anh hòa quyện với giọng hát trong trẻo, tươi sáng của Wei Chen, tạo nên sự kết hợp giữa tinh thần giang hồ, Cheng Hu, thuật ngữ chỉ thế giới võ lâm, và nét quyến rũ trẻ trung cho bài hát. Ngoài sân khấu, những câu nói đùa thoải mái trong các cuộc phỏng vấn hậu trường, chẳng hạn như, tôi là chú rể của bạn, đã cho thấy sự hài hước và chân thật của anh. Trên sân khấu chính của gala Tết Nguyên đán, anh không chỉ đứng vững mà còn tỏa sáng một cách mạnh mẽ. Sự hào hứng của đêm nhạc hội Tết Nguyên đán còn chưa kịp lắng xuống thì vào lúc 6 giờ chiều, ngày 26 tháng 2, bộ phim truyền hình mới, Rose Group, Rừng Hồng, với sự tham gia của Lưu Vân Ninh và Vương Tử Văn, đã lặng lẽ ra mắt trên Tencent Video. Lặng lẽ, có lẽ vẫn chưa đủ, bởi vì ngay khi ra mắt nó giống như đổ nước lạnh vào chảo dầu nóng bùng nổ ngay lập tức. Chỉ 3 phút sau khi ra mắt, nhân vật Tiểu Bị, do Lưu Vân Ninh thủ vai đã vượt mốc 100 triệu lượt xem, phá kỷ lục của nền tảng về nhân vật đạt 100 triệu lượt xem nhanh nhất. Và đó chưa phải là tất cả, 4 tiếng rưỡi sau, độ nổi tiếng của nhân vật này đã vượt quá 200 triệu lượt xem, lập thêm một kỷ lục mới. Bộ phim ngay lập tức trở thành chương trình truyền hình ăn khách nhất năm 2026 của nền tảng, thu hút các nhà quảng cáo đổ xô đến, tràn ngập màn hình với đủ loại quảng cáo thương hiệu. Bộ phim truyền hình Rose Group kể về câu chuyện của một chuyên gia tư vấn tình yêu và một người thuộc giới thượng lưu tài chính. Họ thử thách cạnh tranh và cuối cùng là giúp đỡ lẫn nhau. Lưu Vân Ninh vào vai Tiểu Bị, một người thuộc giới thượng lưu với mái tóc cắt ngắn, vẻ ngoài lạnh lùng và khó gần, nhưng thực chất lại sở hữu một trái tim nhiệt huyết và những nguyên tắc vững chắc. Cách xây dựng nhân vật độc đáo này, kết hợp với sự ăn ý giữa anh và Vương Tử Văn, đã khiến bộ phim trở nên vô cùng hấp dẫn đối với người xem. Nhiều người nhận xét rằng họ không ngờ Lưu Vân lại có thể hóa thân thành một người đàn ông thành thị hiện đại một cách thuyết phục đến vậy, thể hiện hoàn hảo cả những ranh giới và sức hút của anh ta. Thực tế, Rose Group không phải là dự án mới của Lưu Vân Nữ. Phim được quay từ năm 2023 và bị hoãn phát sóng 3 năm. Việc một bộ phim bị hoãn lâu như vậy vẫn đạt được sự nổi tiếng ngay khi ra mắt không chỉ nhờ kịch bản và khâu sản xuất xuất sắc mà quan trọng hơn cả là nhờ khả năng diễn xuất tuyệt vời của Lưu Vân Nữ. Thuật ngữ, gánh vác một chương trình, đề cập đến khả năng của một diễn viên khiến người xem sẵn lòng bật TV hoặc xem video trên nền tảng phát trực tuyến. Khả năng này không thể đạt được chỉ bằng cách người hâm mộ cố tình thổi phồng số liệu, nó đòi hỏi diễn viên phải có sức hút thực sự đối với khán giả và danh tiếng vững chắc. Để hiểu được sự nổi tiếng của Lưu You Ninh, chúng ta phải quay ngược lại 10 năm trước. Năm 2014, tại phố cổ An Đông, thành phố Đan Đông, tỉnh Liêu Ninh, một chàng trai trẻ tên Lưu You Ninh cùng 2 người bạn đã thành lập một ban nhạc mang tên Modern Brother và bắt đầu phát trực tiếp các buổi biểu diễn đường phố của họ. Trong cái lạnh thấu xương của mùa đông Đông Bắc, họ mặc quần áo mỏng và hát trên đường phố suốt 8 tiếng đồng hồ liền. Ban đầu, chỉ có 7 hoặc 8 người xem các buổi phát trực tiếp của anh ấy. Anh ấy hát như vậy trong 4 năm, làm hỏng 3 chiếc micro và biểu diễn hơn 2.000 buổi. Sau đó, vào mùa hè năm 2018, một video dài 15 giây anh ấy hát lại bài Honestly đã lan truyền mạnh mẽ trên Douyin, thu hút hơn 100 triệu lượt xem. Gần như chỉ sau một đêm, anh ấy từ một nghệ sĩ đường phố trở thành một người nổi tiếng trên mạng với hàng chục triệu người theo dõi. Sau khi nổi tiếng, người ta nên chọn con đường nào? Nhiều người có thể nghĩ đến việc nhanh chóng kiếm tiền bằng cách phát trực tiếp và bán sản phẩm. Nhưng Lưu Vân Ninh đã chọn một con đường khó khăn hơn, diễn xuất. Khi một người nổi tiếng trên mạng bước chân vào nghiệp diễn xuất, họ nhận được nhiều lời chỉ trích hơn là sự khích lệ. Nhiều người nghĩ rằng anh ấy chỉ đang thử sức và không có tài năng. Cơ hội lớn đầu tiên của anh đến từ việc hát bài hát chủ đề Hãy để rượu chảy cho bộ phim web Dreamer, Biển Cát. Nhà sản xuất Bạch Nghị Công thấy giọng nói của anh ấy rất đặc biệt và ngoại hình cũng ưa nhìn nên đã cho anh ấy cơ hội đóng vai nam phụ, Vệ Thành Phong, trong bộ phim Tuổi Trẻ Nóng Nảy. Đó là lần đầu tiên anh ấy đóng phim một cách nghiêm túc và hoàn toàn không có kinh nghiệm.
Tất cả những gì anh ấy có thể làm là nỗ lực hết sức. Anh ấy học thuộc lời thoại từ trước, nắm bắt mọi cơ hội để hỏi ý kiến các diễn viên kỳ cựu trong đoàn làm phim và dần dần tự mình tìm hiểu mọi thứ. Điều thực sự thay đổi nhận thức của nhiều người về anh ấy chính là bộ phim truyền hình năm 2021 The Long Ballad. Anh vào vai người vệ sĩ lạnh lùng Hao Du, và mặc dù vai diễn không phải là vai chính, anh đã thể hiện lòng trung thành, sự nhẫn nại và sự mềm yếu bên trong nhân vật một cách tinh tế đến kinh ngạc. Đặc biệt là câu chuyện tình lãng mạn của anh với công chúa. Chỉ một ánh nhìn, một cử chỉ nhỏ cũng đủ để truyền tải cảm xúc đến khán giả. Điều đáng chú ý hơn nữa là anh ấy nhất quyết sử dụng giọng nói của chính mình cho các lời thoại. Mặc dù một số thiếu sót về đào tạo diễn xuất bài bản vẫn còn dễ nhận thấy vào thời điểm đó, nhưng khán giả có thể cảm nhận được sự chân thành và nỗ lực của anh ấy. Hao Yan CP đã trở thành hiện tượng trên mạng và Lưu Vân Ninh thực sự đã rũ bỏ được cái mác người nổi tiếng trên mạng không biết diễn xuất với vai diễn này. Từ đó, sự nghiệp diễn xuất của anh ấy ngày càng phát triển. Anh bắt đầu hợp tác với những nữ diễn viên gạo cội như Lưu Đào và Tần Hải Lục và vai diễn của anh dần chuyển từ vai phụ sang vai chính. Có người cho rằng anh ấy may mắn, làm sao một người không được đào tạo diễn xuất bài bản lại có thể nhanh chóng được đóng cặp với nữ diễn viên như Lưu Thi Thi trong vai nam chính. Liệu ông ấy có những mối quan hệ quyền lực? Nhưng nhìn lại, hầu hết mọi vai diễn ông ấy đảm nhận đều đáng nhớ và nhiều vai thậm chí còn trở thành điểm nhấn của chương trình. Hết tác phẩm này đến tác phẩm khác, ông ấy đã biến những dấu hỏi thành những dấu chấm than. Số liệu không biết nói dối, Lưu Vân Ninh hiện là diễn viên duy nhất có phim cổ trang đạt chỉ số độ phổ biến vượt quá 10.000 trên 3 nền tảng lớn, Iki, Youku và Tencent Video. Trong 3 năm qua, cả 4 bộ phim anh đóng chính đều đứng đầu bảng xếp hạng độ phổ biến vào ngày công chiếu và đều nằm trong top 3 phim có doanh thu quảng cáo cao nhất của các đài truyền hình. Những thành tựu như vậy là độc nhất vô nhị trong toàn bộ ngành giải trí. Anh không chỉ nổi tiếng ở Trung Quốc mà các bộ phim truyền hình của anh còn được đón nhận nồng nhiệt ở nước ngoài. Năm 2025, chỉ có 2 bộ phim truyền hình Trung Quốc đạt hơn 1 triệu lượt xem trên các trang web video lớn nhất nước ngoài, và trùng hợp thay, cả hai đều có sự tham gia của Lưu Vân Viện, eo gấp và Giấc mơ sách. Trong phim Đau lưng, anh vào vai Wei Sao, một nhân vật tàn nhẫn và quyết đoán, vừa xảo quyệt lại vừa giàu tình cảm trên chiến trường. Anh thể hiện sự pha trộn phức tạp giữa quyền lực áp đặt và sự yếu đuối một cách tinh tế. Khả năng đảm nhiệm một vai diễn lịch sử quan trọng như vậy chứng tỏ kỹ năng diễn xuất của anh đã được thị trường và khán giả công nhận rộng rãi. Nhiều người nhìn thấy anh ấy ở trạng thái hiện tại, đôi mắt anh ấy sáng lên khi diễn xuất và vóc dáng được duy trì hoàn hảo, anh ấy trông không hề giống người 36 tuổi. Đằng sau đó là tính kỷ luật, tự giác phi thường của anh ấy. Để phù hợp với một vai diễn, anh ấy có thể tăng cơ và giảm cân trong thời gian ngắn, đòi hỏi rất cao từ bản thân. Điều đáng ngưỡng mộ hơn nữa là sự tỉnh táo của anh ấy về sự nghiệp. Có một thời gian anh ấy không đóng phim, và người hâm mộ rất lo lắng. Anh ấy đã thẳng thắn tuyên bố trong một buổi phát trực tiếp rằng đó là vì anh ấy chưa thấy kịch bản phù hợp. Anh ấy thậm chí còn đưa ra một nhận xét khá sắc sảo: nhiều người đã thất bại hết lần này đến lần khác, nhưng họ vẫn tiếp tục đóng phim, phải không? Tuyên bố này phơi bày nhiều hiện tượng trong ngành và tiết lộ thái độ của anh ấy. Anh ấy thà chờ đợi hơn là nhận những vai diễn kém chất lượng chỉ để duy trì sự nổi tiếng, từ đó làm tổn hại đến danh tiếng và lòng tin của khán giả. Trong ngành giải trí thay đổi nhanh chóng, những diễn viên có đầu óc tỉnh táo và trân trọng danh tiếng như vậy rất hiếm. Bên cạnh sự sáng suốt trong sự nghiệp, tinh thần trách nhiệm trong cuộc sống cá nhân của Lưu Vân Ninh cũng giúp anh nhận được sự kính trọng rộng rãi. Năm 2023, một trang tin lá cải bất ngờ tung tin anh từng kết hôn và có con. Thậm chí, họ còn đăng tải hình ảnh vợ cũ và các thành viên gia đình anh lên mạng, gây ra làn sóng phẫn nộ lớn vào thời điểm đó. Khi đối mặt với việc bị xâm phạm quyền riêng tư, hầu hết người nổi tiếng sẽ gửi thư của luật sư hoặc nhờ công ty quản lý đưa ra tuyên bố để giải quyết tình huống một cách lặng lẽ. Nhưng Lưu Vân Ninh đã làm khác, anh ấy đang quay phim trên phim trường vào thời điểm đó và thậm chí không tẩy trang hay thay trang phục. Anh ấy đã lên sóng trực tiếp. Trong buổi phát sóng trực tiếp, anh ấy không hề che giấu điều gì và thẳng thắn thừa nhận: tôi, Lưu Vân Ninh, đã kết hôn và ly hôn, và tôi không có con. Anh ấy liên tục xin lỗi vợ cũ, người bị cuốn vào vụ bê bối, trước ống kính, bày tỏ cảm xúc rằng vị thế người nổi tiếng của mình đã làm xáo trộn cuộc sống yên bình của cô ấy. Trong lúc xúc động tột độ, anh ấy cúi đầu thật sâu và nói rất nghiêm túc: các bạn có thể chỉ trích tôi, nhưng không thể đăng ảnh của một người bình thường và một trẻ vị thành niên lên mạng. Anh ấy cũng khẳng định chắc chắn sẽ khởi kiện người đã tung ảnh anh ấy ra. Buổi phát trực tiếp này không hề có lời lẽ PR hoa mỹ, chỉ toàn sự chân thành và trách nhiệm đã giúp anh ấy nhận được thêm nhiều sự tôn trọng và thiện cảm. Lưu Vân Ninh không chỉ giới hạn mình ở diễn xuất nữa, anh ấy vẫn tiếp tục ca hát và thể hiện các bài hát chủ đề mở đầu và kết thúc cho nhiều bộ phim truyền hình mà anh tham gia. Anh ấy cũng duy trì thói quen phát trực tiếp trò chuyện với người hâm mộ và bày tỏ suy nghĩ của mình bất cứ khi nào có thời gian rảnh.
Phong cách giao tiếp trực tiếp và chân thành này đã tạo nên mối quan hệ rất thân thiết giữa anh ấy và người hâm mộ. Trong khi bộ phim Rose Globe đang phát sóng, anh ấy đã ở New Zealand để quay một chương trình tạp kỹ du lịch có tên Earth is Super Fresh. Diễn xuất, ca hát và các chương trình tạp kỹ, anh ấy không bỏ bê bất cứ lĩnh vực nào. Từ việc hát giữa gió lạnh của phố cổ An Đông đến dưới ánh đèn sân khấu rực rỡ của đêm nhạc hội Tết Nguyên đán, từ chỉ một nhóm nhỏ khán giả trong phòng thu trực tiếp đến nay đã có hàng trăm triệu người xem bộ phim truyền hình mới của anh. Mỗi bước đi của Lưu Vân Ninh trong 10 năm qua đều vững chắc và kiên định. Đằng sau cái gọi là may mắn và danh tiếng bất ngờ của anh là hơn 2.000 đêm biểu diễn đường phố, quá trình viết kịch bản tỉ mỉ và vô số lần đáp trả những nghi ngờ bằng hành động của mình. Khi anh ấy hát bài Let Me Be Young Again trong chương trình gala Tết Nguyên đán, bài hát nói về tình cảm, nhưng bản thân anh ấy lại giống như một câu chuyện về sự kiên trì và khả năng. Khía cạnh cuốn hút nhất của câu chuyện này không phải là anh ấy đã vươn lên cao đến thế nào, mà là anh ấy chưa bao giờ quên mình đã bắt đầu từ đâu và biết rõ mình cần đi đến đâu tiếp theo.